Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh nhân thịt nè, kết hợp với bột gạo, dai mềm và thơm cái mùi lá dứa nữa. Bánh làm dễ mà ăn ngon, lại còn chống ngán. Thì có thể ăn buổi sáng hoặc là các bạn ăn buổi xế, vừa no mà vừa ngon nữa. Bây giờ mời các bạn cùng xem nhé. Phần bột thì mình dùng ở đây là 200g bột gạo nè. Bên đây là 50g bột năng. Nếu mà lượng bằng chén mỗi một chén bột là 150g. Thêm chút xíu muối nữa ha. Rồi bây giờ pha bột luôn. Các bạn sẽ cho hết lần lượt hai loại bột vô trong thau. Bột năng và bột gạo, có loại nào các bạn dùng loại đó. Không có cần phải là cái bột gạo hạt dạng to vậy đâu. Nước lá dứa thì mình cho vào đây là 400ml nha. Mình dùng 250g bột, 400ml nước lá dứa. Thì cái nước lá dứa này mình xay ra từ 10 cái cọng lá dứa già. Các bạn lọc ra mình lấy được cái nước lá dứa vậy nè. Nó sẽ không có quá đậm đâu. Thì nó thơm ngon là vừa rồi. Khuấy đều cho bột tan ra. Bên đây là mình có nửa chén thịt xay nha. Mình dùng thịt vai á. Tiếp theo là mình có hành lá nè. Vài cọng hành lá. Một cái củ cà rốt. Vài cái tép tỏi và củ hành tím. Nấm mèo đen thì mình ngâm nước cho nó nở mềm ra trước. Cà rốt thì bào sợi hoặc là các bạn sắc hạt lựu cũng được luôn, tùy thích Phần nhân sao thì các bạn làm. Mình bào sợi cho nó nhanh nha. Bào sợi phải nhỏ nhỏ thì nó mới đều. Hành lá sẽ sắc nhỏ nhỏ ra một chút nữa mình cho vào trong phần nhân mình nêm. Các bạn sắc nhuyễn nhuyễn nha, hành lá hoặc là rau ngò rí cũng ngon luôn á. Củ hành tím sắc ra rồi một chút nữa mình sẽ băm lại cùng với củ tỏi để mình xào cho nó săn thơm cái phần nhân á. Băm ra nhuyễn nhuyễn. Hoặc là các bạn dùng thêm củ hành tây cũng ngon nữa. Nấm mèo ngâm nước cho nó nở thì các bạn sắc nhuyễn ra nha. Cho vào trong đây khoảng 3 muỗng canh dầu đi. Các bạn sẽ phi thơm phần hành và tỏi. Mình xào cho nó săn thơm lên, cho nó dậy cái mùi hương lên. Rồi cái mình lấy ra một phần ha. Phần còn lại thì mình cho thịt vô mình xào. Lấy ra một phần rồi chút nữa mình cho lên trên bánh trực tiếp mình ăn cho nó thơm. Xào lửa lớn nha, cho thịt này nó săn lên thì nó mới tơi rời ra. Rồi tiếp theo cho cà rốt vô. Các bạn cũng xào đều lên ha. Mình xào cho cái phần cà rốt này nó xèo lại bớt á. Bánh mình còn hấp cho nên là không có cần phải xào cho nó chín kỹ đâu. Cho nấm mèo vô luôn nè. Cũng đảo lên cái phần cà rốt hoặc là các bạn thích có thêm củ sắn thì mình bào sợi củ sắn rồi cái mình cho vô ăn cũng ngon lắm nha. Nó ngọt á. Mình sẽ nêm gia vị. Mình cho vào đây 1 muỗng canh hạt nêm. Mình thêm vào 1 muỗng canh đường. Thì phần nhân là mình thấy nó đậm đà vừa ăn luôn á. Thêm tiêu xay cho nó thơm nè. Cuối cùng là cho hành lá sắc nhỏ vô. Rồi các bạn đảo đều lên. Thì phần nhân của mình vậy là được rồi ha. Rồi mình tắt bếp để qua bên cho nó nguội. Quay trở lại phần bột. Bây giờ các bạn khuấy đều lên. Thì nãy giờ mình để cho nó nghỉ, nó cũng lắng ở dưới đáy á. Sẽ cho vào trong cái chảo nè. Các bạn sẽ lấy trùng phần bột để cho bột của mình nó đặc lại á. Mình thêm vào đây muỗng canh dầu hành. Rồi đảo đều với lửa vừa thôi ha. Đảo để cho cái phần bột của mình nó sệt và nó đặc lại. Thì các bạn đảo vậy nè, cho nó đừng có bị ốc trâu á. Mình đảo một chút nó sệt thì bột của mình nó sẽ mịn hơn. Có cái nước lá dứa thì mình thấy nó cũng thơm. Và cái bánh nó lên được cái màu đẹp nữa. Phần bột mình đảo được một lúc thì bây giờ mình thấy nó đặc thành khối vậy nè. Đây là cái bước lấy trùng giúp cho bột của mình nó đặc sệt và nó không có bị chảy. Để một chút nữa mình tạo hình phần bánh cho nó dễ nha. Lúc này là được rồi. Mình tắt bếp rồi cái cho cái phần bột năng vô. Các bạn cũng đảo đều. Tại vì bột gạo của mình nó còn nóng á. Mình cho bột năng vô cho nó kết dính. Rồi cái mình trộn đều lên. Thì chờ cho nó nguội bớt một chút. Các bạn hãy dùng tay mình nhồi nha. Lúc này nó còn nóng lắm. Khó nhồi lắm. Phần bột nó nguội bớt thì các bạn lấy tay mình bóp mạnh vô. Nó sẽ tụ thành khói. Thì mình nhồi nó sẽ dễ hơn á. Nhồi chút xíu
Thì mình thấy nó kết dính lại nè. Cái bước nhồi này cũng giúp cho bánh của mình nó dai ngon. Bột cũng dễ nhồi lắm. Nếu mà các bạn không có mang bao tay thì mình thoa một chút dầu ăn ha. Thì mình thấy nó mịn vậy là được nè. Rồi bây giờ mình sẽ chia cái phần bột ra để gói bánh luôn. Mình sẽ gói cái bánh to to. Mình làm kích cỡ giống như là cái bánh ship lớn vậy đó. Sẽ vo tròn. Rồi cái cho phần nhân vào giữa. Thì mỗi một cái bánh thì mình gấp lên khoảng 2 đũa nhân vậy nè. Thì múc bằng muỗng, các bạn múc 2 muỗng canh ha. Bánh thì mình thấy phần nhân to to ăn nó ngon hơn. Nó không có bị ngán, còn các bạn làm bột to quá thì nó dễ ngán. Mình túm cái mép này cho nó chặt vô, để một chút nữa hấp bánh nó sẽ không có bị bung cái mép. Rồi cái phần mép này các bạn dùng tay mình nhéo nhéo cái phần bột để cho cái mép nó đẹp hơn ha, nó ra cái khía khía vậy đó. Rồi cái mình chà chà nhẹ nhẹ vậy nè, cho nó láng cái bánh. Nhìn bánh cũng hấp dẫn rồi đó. Tạo hình này thì tùy ý nha, mình thích hình dạng nào thì cứ tạo thôi. Xong rồi chất vô trong cái sửng hấp. Thì mình làm tương tự cho đến hết phần bột. Với 10 cái bánh, mỗi một cái cũng lớn lắm. Nếu mà làm nhỏ thì nó sẽ ra nhiều bánh hơn. Cái nồi nước cũng đã sôi sẵn. Thì bây giờ mình cho bánh vào. Mình sẽ hấp. Hấp ở lửa trung bình thôi. Các bạn hấp khoảng 15 phút là bánh nó chín. Sau 15 phút thì mình mở nắp ha. Quá trời thơm luôn các bạn. Thơm cái mùi lá dứa nè. Lớp bột nó trong là nó chín rồi đó. Chờ bữa cho nó nguội bớt thì mình sẽ lấy bánh ra, nó sẽ dễ hơn, nó không có bị nóng tay. Bánh sau khi mà nguội thì bây giờ mình cho cái phần hành tỏi hồi nãy mình phi thơm nè, cho lên trên mặt bánh. Có thể ăn kèm với dưa leo, hoặc là rau thơm các loại nè, hoặc là các bạn ăn không cũng ngon luôn ha. Nếu mà ăn kèm dưa leo thì mình cho thêm chút xíu nước mắm chua ngọt. Bánh có cái màu lá dứa, nhạt nhạt, nhìn cũng hấp dẫn. Và ăn vào thì nó sẽ thơm hơn. Còn nếu mà không thích lá dứa thì các bạn làm bằng bột trắng cũng không sao nha. Bánh nhân thịt thì nó cũng không có kén bột đâu. Cắt ra thì mình thấy phần nhân rất là to luôn á. Bột có độ mềm mềm dai dai nè. Ăn ngon lắm các bạn. Mình làm kiểu này thì mình thấy ăn không vậy vẫn ngon luôn nha. Không có cần thêm dưa leo gì đâu. Tại vì bánh có gia vị nêm cũng vừa miệng. Cùng với nhân thịt củ nữa. Vừa đậm đà mà vừa chống ngán, cũng đầy đủ dinh dưỡng, mình ăn nó cũng cung cấp chất xơ nữa. Ngon mà dễ nữa ha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện cho cả nhà thưởng thức món bánh ngon này nha. Vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh để xem các video mỗi ngày miễn phí ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.